Thành Nghị đã giành được 4 giải thưởng ngay cả trước khi tham dự đêm hội TEDx. Tài năng do khán giả bình chọn là lời khẳng định lớn nhất cho một diễn viên. Mặc dù Thành Nghị không tham dự đêm hội TEDx, nhưng sự hiện diện của anh ấy đã được cảm nhận trong suốt sự kiện. Vai diễn của anh trong phim Sao Liên Hoa Các Sao, phát sóng 2 năm trước đã tạo nên hiệu ứng lan tỏa đáng kinh ngạc, đứng đầu danh sách nhân vật thường xanh năm 2025. Vai diễn Vương Toàn Phú Quý trong bộ phim Sao Thiên Địa Kiếm Tâm Sao mới phát sóng gần đây cũng giúp anh giành vị trí đầu bảng trong danh sách nhân vật được yêu thích nhất năm 2025, thể hiện kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của anh. Và Sao Hải Ngoại Sơn Sao, một tác phẩm xuất sắc từng bị nhắm đến một cách ác ý ngay cả trước khi ra mắt, đã giành được 2 giải thưởng tại đêm hội TEDx năm 2025, phim truyền hình được yêu thích nhất trên Weibo và tác phẩm thanh xuân được yêu thích nhất trên Weibo. Xin chúc mừng Thành Nghị, những nhân vật anh ấy thể hiện đã khắc sâu trong lòng khán giả và sẽ không bao giờ bị lãng quên. Trò chuyện với một người bạn, anh ấy nói đùa rằng phim của Thành Nghị về cơ bản là những sản phẩm không cần kiểm duyệt. Trong mắt anh ấy, lúc đó tôi thấy buồn cười, nhưng nghĩ lại thì thấy khá đúng. Tôi nhớ nam diễn viên gạo cội nổi tiếng Du Bản Xương từng nói đặt nghệ thuật vào vị trí cao nhất trong tim, rồi nó sẽ bộc lộ ra. Và tôi thấy câu nói này được diễn giải rõ nhất ở Thành Nghị. Sau khi rũ bỏ hào quang và sự hào nhoáng của danh vọng, Thành Nghị vẫn là một người sáng tạo cần cù và chăm chỉ, bận rộn mỗi ngày trên phim Trường Hoành Điếm. Anh ấy thổi hồn vào mỗi nhân vật mình gặp một tâm hồn độc đáo. Anh ấy từng nói rằng miễn là không bị đặt vào một vị trí phi thực tế nào đó, anh ấy vẫn sẽ là diễn viên tận tâm hoàn thành mọi vai diễn. Thành Nghị luôn kiên định với thái độ thực tế trong diễn xuất, không chạy theo kỳ vọng của người khác và luôn tập trung vào việc xây dựng và thể hiện nhân vật. Những diễn viên xuất sắc luôn cống hiến hết mình cho vai diễn với niềm đam mê cao nhất và sự tận tâm này có thể được khán giả cảm nhận qua các nhân vật. Tôi cũng hy vọng sẽ được xem thêm nhiều tác phẩm xuất sắc của anh Thành Nghị trong tương lai. Việc CCTV liên tục bêu tên Thành Nghị đã thu hút sự chú ý đến vị thế đang thay đổi của anh. Anh từng bị chỉ trích vì chỉ đóng phim cổ trang, dựa dẫm vào những thành công trong quá khứ và thậm chí còn bị dự đoán sẽ biến mất khi danh tiếng phai nhạt. Tuy nhiên, sau khi CCTV 2 lần bêu tên anh trong vòng 12 giờ, những lời chỉ trích đột ngột chấm dứt. Làm thế nào một diễn viên đến từ một thị trấn nhỏ ở Hồ Nam lại có thể viết lại số phận của mình? Thành Nghị lần đầu tiên xuất hiện trước công chúng vào năm 2016 với vai diễn Lâm Kinh Vũ trong phim Huyền Kỳ Truyền Kỳ. Đó là một vai phụ với thời lượng xuất hiện hạn chế, nhưng những cảnh hành động sắc nét và rõ ràng của anh đã khiến một số khán giả nhớ đến tên anh. Những năm sau đó, anh tiếp tục đảm nhận nhiều vai diễn nhỏ, chủ yếu là ít thoại và một số cảnh thậm chí còn bị cắt, nhưng anh ấy không thay đổi nghề nghiệp vì thiếu vai diễn, cũng không dựa vào sự nổi tiếng để duy trì sự hiện diện. Thay vào đó, anh ấy ở lại trường quay, quan sát cách người khác diễn xuất và luyện tập liên tục. Năm 2020, bộ phim Tình Yêu và Sự Chuộc Tội, Love and Redemption, được phát sóng với Thành Nghị vào vai nam chính, Du Tư Phong. Vai diễn này đòi hỏi phải khắc họa những thay đổi cảm xúc qua 10 kiếp luân hồi, với nhiều tầng cảm xúc và vô số cảnh khóc. Anh ấy không sử dụng biểu cảm cường điệu mà truyền tải cảm xúc qua ánh mắt và sự kiểm soát tinh tế trên khuôn mặt. Sau khi bộ phim được phát sóng, lượng người theo dõi trên mạng xã hội của anh ấy đã tăng vọt từ hàng trăm nghìn lên hàng chục triệu và anh ấy bắt đầu thường xuyên trở thành xu hướng trên mạng xã hội. Tuy nhiên, anh ấy không ngay lập tức nhận lời tham gia nhiều hoạt động thương mại hay chương trình tạp kỹ, mà thay vào đó tiếp tục diễn xuất. Trong bộ phim tiếp theo, Trầm Hương Như Vụn, Agaut Like Crumb, Thành Nghị đã vào 3 vai: Chiến Thần Ứng Nguyên, Đường Châu Phàm Nhân và Huyền Diệp Ma Vương. 3 thân phận và tính cách này hoàn toàn khác biệt, và anh phân biệt chúng qua cách nói năng, dáng đi và ánh mắt, tránh tạo ấn tượng rằng tất cả đều được sao chép từ cùng một khuôn mẫu. Mùa hè năm 2023, Sao Liên Hoa Các Sao được phát hành, trong đó Trình Nghị lần đầu vào vai bậc thầy võ thuật nhiệt huyết Lý Tương Nghi, người sau này bị thương nặng và mất trí nhớ, trở thành bác sĩ lưu động Lý Liên Hoa. Sự tương phản giữa hai trạng thái này rất đáng kể, và anh đã điều chỉnh tư thế, tốc độ nói và biểu cảm của mình để khiến khán giả tin rằng đó là cùng một người đang trải qua sự biến đổi tự nhiên sau một biến động lớn. Bộ phim này đã nhận được những đánh giá xuất sắc và khán giả ca ngợi anh là một diễn viên có thể gánh vác cả một bộ phim. Sau khi nổi tiếng, Trình Nghị đã cố gắng thoát khỏi khuôn mẫu của những bộ phim truyền hình giả tưởng truyền thống. Trong bộ phim Gián Điệp năm 2024 Sao Lặn Sâu Sao, anh vào vai một chàng trai trẻ giàu có vẻ ngoài vô tư lự nhưng thực chất là một người yêu nước. Nhân vật này không có cảnh hành động, chủ yếu dựa vào lời thoại và độc thoại nội tâm để dẫn dắt cốt truyện. Anh nói chậm lại, hạn chế cử động cơ thể và sử dụng cách tiếp cận tiết chế hơn để khắc họa sự phức tạp của nhân vật. Mặc dù bộ phim này không đạt được mức độ nổi tiếng như Sao Tình Yêu và Cứu Chuộc Sao hay Sao Liên Hoa Các Sao, nhưng nó chứng tỏ anh sẵn sàng thử sức với nhiều loại vai diễn khác nhau. Sau đó, vào tháng 9 năm 2025,
Sao đến núi và biển sao được công chiếu và tình hình đột nhiên thay đổi. Một số khán giả không hài lòng với ngoại hình của Thành Nghị, cảm thấy mái tóc tết và trang phục hoa của anh không giống một nhân vật võ thuật truyền thống và chỉ ra rằng cách phát âm lời thoại của anh không rõ ràng, khiến lời thoại khó hiểu. Vấn đề hơn nữa, một số khán giả nhận thấy trong những cảnh quay toàn cảnh, anh đi dép Crocs hiện đại và kịch bản cũng lộ rõ trên màn hình. Khi những cảnh quay hỏng này xuất hiện, sự chỉ trích ngày càng tăng. Một số người cáo buộc Thành Nghị dựa vào hào quang quá khứ, gọi anh là thiếu chuyên nghiệp và thậm chí còn đào lại những tác phẩm cũ của anh, nói rằng anh chỉ dựa vào những cảnh khóc lóc và hành động để gánh vác bộ phim. Bộ phim truyền hình tiếp theo của anh, Thanh Gươm và Thiên Tâm, đã nhận được sự đón nhận thờ ơ. Chỉ trong vòng 2 tháng, Trình Nghị đã từ một biểu tượng võ thuật trở thành mục tiêu chế giễu rộng rãi. Trong thời gian đó, anh không giải thích hay làm rõ sự việc, chỉ đơn giản là tiếp tục quay bộ phim truyền hình mới của mình, Hai Thủ Đô, 15 ngày tại Hoành Điếm. Đúng lúc dư luận đang ở đỉnh điểm, một tai nạn đã xảy ra. Trong khi đang quay một cảnh thoát hiểm trên sân thượng, dây cáp bị trục trặc khiến anh rơi từ trên cao xuống, đầu đập thẳng xuống đất. Nhân viên trên trường quay cho biết anh đã nằm trên mặt đất một lúc lâu mà không đứng dậy. Sau khi tin tức lan truyền, người hâm mộ rất lo lắng và yêu cầu đoàn làm phim tăng cường các biện pháp an toàn. Tối hôm đó, chính Trình Nghị đã báo cáo rằng anh vẫn ổn, nói rằng anh vẫn ổn và xin lỗi vì đã khiến mọi người lo lắng. Anh đặc biệt đề cập rằng các thành viên trong đoàn đóng thế dễ bị thương hơn các diễn viên và hy vọng mọi người sẽ quan tâm đến họ. Đây không phải lần đầu tiên anh bị thương khi quay phim. Nhiều năm trước, khi đang quay phim Tình Yêu và Sự Chuộc Tội, anh đã bị chấn thương lưng vĩnh viễn sau khi va vào tường vì không sử dụng diễn viên đóng thế. Trong quá trình quay phim Hương Như Vụn, Incense Like Crumb, anh đã ngã từ trên cao xuống và gãy chân phải. Trong quá trình quay phim Lầu Liên Hoa, Lotus Tower, anh bị một vật sắc nhọn cắt gần mắt để lại sẹo. Và trong quá trình quay phim Tam Quốc Diễn Nghĩa, Hero of the Three Kingdom, chấn thương lưng của anh lại bùng phát và anh phải được đưa đến bệnh viện bằng táng. Mỗi lần bị thương, Thành Nghị không nghỉ làm quá lâu, thường trở lại trường quay sau vài ngày nghỉ ngơi. Anh hiếm khi nhắc đến những chấn thương này trong các cuộc phỏng vấn và chắc chắn không dùng chúng để quảng bá. Vào ngày 4 tháng 12, CCTV đã phát hành đoạn giới thiệu về bộ phim mới của Trình Nghị, Trường An Nhị Tứ Chiến Lược, trong đó anh vào vai Tạ Hoài An, một chiến lược gia dùng trí tuệ của mình để điều hướng các cuộc tranh giành quyền lực trong triều đình mà không cần bất kỳ kỹ năng võ thuật nào. Chưa đầy 12 giờ sau, CCTV lại nhắc đến vai diễn trước đây của anh trong Tháp Liên Hoa. Hiếm khi thấy cùng một diễn viên được nhắc đến nhiều lần trong một thời gian ngắn như vậy. Hai hành động này đã nhanh chóng đảo ngược quan điểm tiêu cực trước đây của công chúng về Trình Nghị. Những lời chỉ trích anh là gánh nặng đã giảm bớt và nhiều người bắt đầu bàn luận về diễn xuất của anh trong bộ phim mới. Đánh giá từ các trailer đã công bố, nhân vật Tạ Hoài An quả thực khác biệt so với các vai diễn trước đây của Trình Nghị. Không có cảnh hành động, không có cảnh khóc và không có nhiều cảm xúc được thể hiện rõ ràng. Anh dành phần lớn thời gian ngồi bên bàn làm việc, truyền tải sự tính toán và áp lực của nhân vật qua ánh mắt và những đoạn hội thoại ngắn gọn. Để khắc họa tốt vị quan chức này, Thành Nghị đã tỉ mỉ trau chuốt cách phát âm và nhịp điệu, giải quyết những lời chỉ trích trước đó về lời thoại không rõ ràng. Anh cũng giảm 2,2 kg và điều chỉnh tư thế đi đứng để nhân vật trông nhẹ nhàng hơn nhưng vẫn kín đáo hơn. Những chi tiết này cho thấy anh không hề bỏ qua phản hồi của khán giả mà coi đó là kim chỉ nam để cải thiện. Thành Nghị đã hoạt động trong ngành hơn 10 năm, không vướng xì căng đan, hiếm khi tham gia các chương trình tạp kỹ và dành phần lớn thời gian trên phim trường. Ngay cả sau thành công vang dội của Sao Tình Yêu và Sự Chuộc Lỗi Sao, anh vẫn không nhận lời mời đóng phim hay tham gia các dự án kiếm tiền nhanh chóng. Thay vào đó, anh chọn những tác phẩm như Sao Lặn Sâu Sao và Sao Tháp Liên Hoa Sao, vốn đòi hỏi thời gian và sự tâm huyết để trau chuốt. Khi Sao Đến Núi và Biển Sao nhận được những đánh giá tiêu cực, anh đã không tự bào chữa mà đáp trả bằng dự án tiếp theo. Cách tiếp cận này có vẻ lạc lõng trong một môi trường bị ám ảnh bởi sự nổi tiếng, nhưng chính sự lạc lõng này đã giúp anh giành được sự tin tưởng của truyền thông chính thống. Sự công nhận chính thức đồng nghĩa với việc Thành Nghị không còn là một thần tượng chỉ dựa vào sự nổi tiếng của phim cổ trang. Tình hình hiện tại của Thành Nghị hoàn toàn khác so với 2 năm trước. Hồi đó, anh đã trở thành một hiện tượng với Tình Yêu và Sự Chuộc Tội, nhưng công chúng thường cho rằng anh chỉ may mắn khi gặt hái được thành công từ thể loại phim giả tưởng. Giờ đây, qua nhiều nỗ lực và sự kiên trì, Thành Nghị đã chứng minh rằng anh có thể đảm nhận nhiều loại vai diễn khác nhau. Quan trọng hơn, anh luôn giữ thái độ chuyên nghiệp trước những tranh cãi và chấn thương, không trốn tránh trách nhiệm hay lợi dụng nỗi đau của bản thân. Trong một cuộc phỏng vấn, anh từng nói, làm người tốt trước đã, rồi mới diễn xuất. Câu nói này nghe có vẻ đơn giản, nhưng thực tế lại rất khó thực hiện. Nhiều diễn viên trở nên kiêu ngạo sau khi nổi tiếng, chỉ quan tâm đến tiền lương, dựa dẫm vào diễn viên đóng thế và đổ lỗi cho ekip khi xảy ra tai nạn. Thành Nghị đã không làm vậy, anh vẫn tự mình thực hiện hầu hết các cảnh hành động và phản ứng đầu tiên của anh sau khi bị thương là an ủi người hâm mộ chứ không phải đổ lỗi cho ekip sản xuất. Tờ Nhân dân Nhật báo từng phỏng vấn anh,
hỏi rằng đóng phim có khó không? Anh trả lời, nỗi khổ của mỗi người mỗi khác, anh không hề phóng đại nỗ lực của bản thân, cũng không hề phớt lờ những khó khăn của người thường. Chính cách diễn đạt này đã thu hẹp khoảng cách giữa anh và công chúng, khiến hình ảnh của anh trở nên chân thực và đáng tin cậy hơn. Từ việc bị đạo diễn nói thẳng vào mặt rằng anh chắc chắn không làm được đâu, đến việc giờ đây được chính thức tôn vinh là tân linh hồn võ thuật, đã tròn 15 năm trôi qua. Trong 15 năm đó, Trình Nghị đã đóng vô số vai nhỏ, chịu vô số chấn thương và trải qua những hoài nghi, nhưng anh chưa bao giờ rời xa nghiệp diễn. Sự thay đổi vị thế của Trình Nghị không phải diễn ra trong một sớm một chiều, đó là kết quả của thời gian, công sức và hành động của một diễn viên.